Bây giờ đến một câu hỏi sáng nay các bạn hỏi là thế thì bây giờ làm cái gì thì để lên được nhóm 4? Thì bây giờ tôi cũng không thể chia sẻ với các bạn được tất cả những gì để có thể làm vì rất nhiều thứ để làm. Nhưng mà bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái bài báo sáng nay tôi mới đọc. Đó là thói quen của các cái tỷ phú hàng đầu thế giới thì họ làm gì? Tỷ phú thì họ làm gì hàng ngày? Tức là khi họ thành tỷ phú thì họ làm gì? Vậy thì ta không phải tỷ phú mà ta làm giống như họ thì ta khác gì tỷ phú đâu. Phải không các bạn? Thói quen hàng ngày của top 1% những người đàn ông thượng hạng trên thế giới. Thành công bắt đầu bằng một thói quen và những người đàn ông thành công nhất thế giới có những thói quen hàng ngày góp phần tạo nên thành tựu của họ. Bài viết này khám phá một số thực tiễn quan trọng mà nhiều người đàn ông giàu có và ảnh hưởng nhất thế giới áp dụng vào cuộc sống của họ. Trong một thế giới thành công thường được coi là thước đo của sự giàu có và tầm ảnh hưởng, một khuôn mẫu cơ bản gắn kết những người đỉnh cao, thói quen, thực hành hàng ngày của những cá nhân giàu có nhất thế giới tạo nên những nguyên tắc chi phối cuộc sống của họ. Nhưng điều gì khiến những người đàn ông phi thường này làm cho họ trở nên khác đi? Họ hàng ngày làm như thế nào và chúng ta có thể học được điều gì từ thói quen của họ? Trong phần này, chúng ta đi sâu vào hoạt động cốt lõi đã định hình nên cuộc sống của một số người đàn ông thành công nhất thế giới. Cho dù bạn đang tìm cách nâng cao đời sống nghề nghiệp, sự phát triển cá nhân, đạt được sự giàu có hay trở thành cuộc sống của 1% những người dẫn đầu này, hãy xem xét một số thói quen lặp lại của 1% những người đàn ông giàu có nhất thế giới. Họ có những điểm chung gì dựa trên những nghiên cứu của tôi về họ. Sau đây là danh sách mà chúng ta nghiên cứu. Elon Musk, Jeff Bezos, tỷ phú gì đấy, Zuckerberg, Warren Buffett, Lady Page, Sergey Brin, Larry Ellison, gia đình nhà Berno và Mukesh Ambani. Vậy thì họ rút ra được những điều gì? Thứ nhất là buổi sáng họ đều dậy sớm để nắm bắt ngày mới và khởi động ngày mới sớm. Đấy là điều tiên. Thứ hai, sức khỏe là ưu tiên số 1. Các hoạt động thể chất là ưu tiên số 1. Bởi vì đây là cái yếu tố nền tảng để tăng khả năng chịu đựng. Các ông cứ ngồi nói từ sáng đến tối như tôi xem có đủ sức không? Cứ ngồi yên học thôi mà còn chả đủ sức. Nữa là đứng cả ngày nói cả ngày từ sáng đến đêm không dừng mồm. Cho nên sức khỏe là ưu tiên số 1. Sự ưu tiên số 2 là học tập. Chả có tiền bạc ở đây, mấy thằng giàu nhất chả liên quan gì đến tiền bạc. Cái ưu tiên thứ hai là giáo dục, tức là học tập liên tục và ngay ngày nào cũng tiếp thu kiến thức mới. Cho nên các ông không phải là họ không học đâu, ai cũng phải học và học liên tục luôn, học hàng ngày luôn. Cái thứ ba là sắp xếp các mục tiêu. Như vậy thì cái thứ ba ở đây chính là rõ ràng về các điều mình muốn và có kế hoạch, tức là map, bản đồ hành động. Như vậy là cái số 1 là dậy sớm để nắm bắt được kế hoạch hành động. Cái thứ hai là sức khỏe, rèn luyện sức khỏe. Cái thứ ba là học tập. Cái thứ tư chính là rõ ràng về mục tiêu và hành động. Cái thứ năm là thiền. Sự thanh thản về tinh thần, thực hành các kỹ thuật tĩnh lặng, ngồi yên và nhìn vào ngọn nến đấy, tĩnh lặng không làm gì hết. Cái thứ 6 là kết nối con người với con người, thúc đẩy các mối quan hệ để cùng phát triển và hợp tác. Cái tiếp theo là lựa chọn dinh dưỡng. Lựa chọn dinh dưỡng để duy trì sự sống và sự tập trung. Hãy nhớ đến hai cái điều này. Cái điều thứ ba chúng ta lại nhìn thấy ở đây, cái điều thứ 6, thứ 8 ở đây, làm chủ thời gian. Thấy không nào? Vẫn là những điều chúng ta học thôi. Điều tiếp theo chúng ta học ở đây là nỗ lực làm từ thiện thông qua các hoạt động đóng góp xã hội. Tiếp theo là cuộc sống hài hòa. Bạn cho kéo bôi đậm lên. Cân bằng cuộc sống chuyên nghiệp và riêng tư. Đó là công việc, cân bằng giữa công việc và cuộc sống cá nhân để đạt được sự hài lòng. Thế thì bây giờ các bạn thấy tôi là một cái người diễn giả, phải đi lại khắp mọi nơi và thời gian đứng trên sân khấu rất là nhiều. Nhưng các bạn biết không ạ? Lúc nào cũng vậy. Tôi phải cân bằng giữa cuộc sống, phải có cân bằng giữa công việc và gia đình. Và nếu chúng ta thấy rằng là một người bận rộn như tôi, vẫn phải sắp xếp đi đâu thì vác cả gia đình đi thôi. Sao lại dọn dẹp vợ đi để thay vợ mới? Học thế này thì chết tôi rồi còn đâu nữa. Rồi, tiếp theo này. Lòng dũng cảm và tiên phong, ủng hộ những cái sự đổi mới và chấp nhận rủi ro một cách thận trọng. Vậy thì đối với chúng ta, tất cả chúng ta đều ở đây đều biết rằng là các cái công cụ AI nó mới phát triển mạnh gần đây thôi. Vào cuối năm ngoái khi mà ChatGPT và đầu năm khi mà Midjourney ra đời thì nó mới đẩy cái phong trào AI lên một tầm cao mới. Thì bây giờ chúng ta thấy rằng là chúng ta có ủng hộ cái mới và dùng nó không?
hay là chúng ta chỉ thấy rằng là chúng ta sợ hãi với nó, thì như vậy thì ủng hộ cái mới, chúng ta phải đón nhận nó. Và tiếp theo, sử dụng và ủy thác những người khác để thúc đẩy thành công tập thể. Tiếp theo, đó là một cái sự phát triển, đó là liên tục thay đổi, nhanh nhẹn và đĩnh đạc, phải áp dụng tất cả mọi thứ. Và bây giờ chúng ta sẽ xem những điều cơ bản ở đây. Dậy sớm để thành công. Đối với nhiều cá nhân thành công nhất thế giới, một ngày bắt đầu khi mặt trời mọc, trước khi mặt trời mọc, mang đến thời gian yên tĩnh để suy ngẫm, lập kế hoạch và bắt đầu một ngày mới. Thực hành này cung cấp thêm giờ cho các CEO doanh nhân và các nhà đổi mới để chinh phục những thách thức trong ngày. Mọi tỷ phú đều có thói quen buổi sáng để bắt đầu ngày mới của họ. Tập thể dục. Thể chất không chỉ là ngoại hình, mà đó là một khía cạnh quan trọng của hạnh phúc. Như vậy thì nó không còn là ngoại hình mà nó còn hạnh phúc. Nhiều người đàn ông có thành tích tốt nhất, nhiều người đàn ông giàu có nhất đều ưu tiên cho việc tập thể dục hàng ngày để giữ cho mình minh mẫn và cơ thể tràn đầy năng lượng. Cho dù đó là chạy bộ buổi sáng hay tập thể dục cường độ cao, thì việc tập thể dục là quan trọng với thói quen hàng ngày của họ. Mark Zuckerberg gần đây đã bắt đầu tập luyện và học võ, học và đọc, cập nhật thông tin liên tục để học hỏi, chia sẻ giữa 1% những người đàn ông hàng đầu. Họ thường thời gian để đọc sách, đọc báo, đọc tạp chí, đọc bảng cân đối kế toán và tài liệu nghiên cứu thách thức tư duy của họ, mở rộng kiến thức trong ngành. Warren Buffett đọc hơn 8 tiếng mỗi ngày trong phần lớn sự nghiệp của mình. Đặt mục tiêu và lập kế hoạch. Mục tiêu chính xác, có mục đích là cốt lõi của thành công. Bài tập đêm qua chúng ta cần làm. 1% những người hàng đầu thường dành thời gian để thiết lập, xem xét và định hướng mục tiêu của họ. Thực hành chánh niệm. Trong một thế giới có nhịp độ nhanh, thiền định và chánh niệm cho phép những người đàn ông thành đạt giữ vững lập trường và duy trì tinh thần mạnh mẽ. Nó có thể là một buổi thiền ngắn vào buổi sáng hay những khoảnh khắc chánh niệm trong suốt cả ngày. Phương pháp thực hành này sẽ giúp hỗ trợ sức khỏe, tinh thần và sự tập trung. Vậy thì bạn làm gì? Tôi có thể nói với các bạn rằng là thực hành chánh niệm là một điều gì đó nghe rất mơ hồ. Nhưng đối với tôi, chạy bộ và đang hiểu rằng mình chạy bộ, hiểu từng bước chân của mình đang chạy bộ, đó có thể đối với tôi đã là một bài thiền, đó là một bài chánh niệm rồi. Tiếp theo, ở đây nó dịch là mạng nhưng gọi là kết nối kinh doanh. Đây là một phần rất quan trọng của những người kinh doanh hàng đầu thế giới, đó là xây dựng và duy trì các mối quan hệ trong thế giới kinh doanh. Người đàn ông thành công ưu tiên kết nối với những người khác, hiểu rằng kết nối và hợp tác là điều cần thiết cho sự phát triển và đổi mới. Chúng ta thấy rằng kết nối kinh doanh, kết nối với những người làm kinh doanh khác chính là cách để mở rộng mạng lưới của họ, mở rộng khách hàng của họ và mở rộng cả kiến thức của họ. Bên cạnh cái thói quen là networking hay là kết nối, chúng ta vừa rồi đã nhìn thấy chế độ ăn uống lành mạnh. Thì chế độ ăn uống lành mạnh là gì? Đó là cung cấp năng lượng bằng các chất dinh dưỡng để duy trì năng lượng và sự tập trung. 1% những người hàng đầu này thường rất chú ý đến những gì họ ăn, tất cả những gì cho vào miệng, đảm bảo chế độ ăn uống cân bằng và bổ dưỡng để hỗ trợ lối sống khắt khe. Tiếp theo là quản lý thời gian, sử dụng thời gian có hiệu quả. Rất đơn giản, tôi đã hướng dẫn bạn bài tập này rồi. Hàng ngày viết xuống những việc bạn đang làm và loại bỏ đi những cái việc bạn thấy nó không có hiệu quả thì bạn loại bỏ đi. Tiếp theo, từ thiện, đây cũng là một hoạt động quan trọng. Tôi cũng mong rằng các bạn sẽ cho đi 5% cái tài sản mình kiếm được để mình có thể nâng cao cái chất lượng sống của mình. Nhấn mạnh thời gian cho gia đình, chấp nhận rủi ro và đổi mới. Rồi tôi đã nói lúc nãy rồi. Tiếp tục theo, tuyển dụng và ủy quyền. Không ai có thể thành công một mình. Cho nên tất cả những người đàn ông thành công thì đều có những cái người hỗ trợ cùng với mình. Trao quyền cho người khác và tạo ra một môi trường hỗ trợ. Thích nghi. Chúng ta sống trong một cái xã hội rất là nhanh chóng, thay đổi như thế này. Zoom, Zalo, Facebook, video, mọi thứ để thay đổi liên tục. AI, mọi thứ rất nhanh. Vậy thì bạn phải nắm bắt được tất cả những điều này. Trong một cái bối cảnh mà mọi người đều muốn leo lên vị trí số 1 thì 1% này đó chính là một cái thói quen và thực hành được sắp xếp cẩn thận. Ok, tất cả những cái thói quen này nếu hôm nay các bạn đã ghi được rồi thì xin chúc mừng bạn. Đây là một cái điều rất là tuyệt vời. Tất cả những cái điều này hôm nay là một cái báo cáo, một cái bài báo, một cái nghiên cứu độc lập của một ai đó trên mạng thôi.
Nó không thể hiện được là tất cả mọi người đều làm như vậy, nhưng nó là một cái tài liệu tham khảo cho bạn để bạn thấy rằng để vươn lên được cái vị trí dẫn đầu thì họ làm những cái điều đấy và họ ưu tiên cho những cái việc như vậy. Vậy thì bạn sẽ nhìn thấy rằng là ở trong cái bối cảnh này họ đang dành cho rất nhiều thời gian cho cá nhân, cho gia đình và cho cái sự phát triển con người của họ. Nên phát triển bản thân quan trọng hơn phát triển kinh doanh là vì như vậy. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.